Xin kính chào quý vị. Hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ với quý vị về các cái bước cũng như là các cái thủ tục cần thiết để chúng ta đi khám chữa bệnh tại tuyến trên, và cụ thể ở đây là chúng ta đi khám chữa bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh. Thì khi mà chúng ta có cái nhu cầu ở các cái tỉnh thành mà chúng ta về thành phố Hồ Chí Minh để chúng ta khám chữa bệnh ở những các cái bệnh viện lớn tại thành phố Hồ Chí Minh, như là bệnh viện Chợ Rẫy, bệnh viện Đại học Y Dược, bệnh viện Phụ sản, hay là bệnh viện Ung bướu, bệnh viện mắt, hay trung tâm chấn thương chỉnh hình chẳng hạn, thì chúng ta rất là bối rối, không biết là chúng ta phải cần thiết những cái giấy tờ gì, cũng như là các cái thủ tục ra sao, và các cái bước thực hiện như thế nào. Thì hôm nay tôi sẽ chia sẻ các cái kinh nghiệm cá nhân để cho quý vị có một cái kiến thức phổ quát nhất để chúng ta có thể là tiến hành đi khám chữa bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh khi mà chúng ta có cái nhu cầu. Thì khi mà chúng ta mà có những cái bệnh lý mà cần phải về tuyến trên mà chúng ta khám chữa bệnh đó, thì hiện nay bảo hiểm y tế bắt buộc chúng ta phải có cái giấy chuyển tuyến từ tuyến huyện lên tuyến tỉnh, rồi từ tuyến tỉnh mới chuyển chúng ta đi lên các cái bệnh viện tuyến trên theo cái nhu cầu của chúng ta, hoặc là theo cái sự chỉ định của bác sĩ. Thì đầu tiên là cái giấy chuyển tuyến. Thì đối với lại tuyến huyện thì chúng ta phải xin giấy từ các cái trung tâm y tế tuyến huyện chuyển lên bệnh viện tỉnh. Thì bệnh viện đa khoa tỉnh của chúng ta, nơi cư trú đó, sẽ căn cứ vào cái tình hình bệnh lý của chúng ta để mà có chuyển chúng ta đi lên tuyến trên hay không. Thì cái đó là còn phụ thuộc vào cái bệnh lý của từng người, cũng như là cái tình hình khám chữa bệnh tại cái nơi quý vị ở đó có đủ các cái phương tiện chữa bệnh hay không. Nếu mà không có đủ các cái phương tiện kỹ thuật chữa bệnh thì lúc đó bác sĩ sẽ cân nhắc để chuyển chúng ta lên tuyến trên. Thì trước mặt các bạn là một cái giấy chuyển tuyến. Ngoài cái giấy chuyển tuyến này thì chúng ta phải có một cái thẻ bảo hiểm y tế. Đây là cái thẻ bảo hiểm y tế nha các bạn nha. Rồi phải có một cái chứng minh nhân dân hoặc là căn cước công dân các bạn. Đó là ba cái loại giấy tờ cần thiết. Cái loại giấy tờ kế tiếp nữa đó là chúng ta có một cái thẻ khám chữa bệnh. Nếu mà chúng ta đã có rồi thì chúng ta nên đem theo cái thẻ khám chữa bệnh tại cái nơi mà chúng ta đã từng khám trước đây. Ở đây là cái thẻ khám chữa bệnh của bệnh viện Đại học Y Dược. Thì khi mà chúng ta đã có giấy chuyển tuyến ở dưới tỉnh lên rồi đó, thì chúng ta sẽ tiến hành đăng ký với cái nơi mà chúng ta sẽ lên trên thành phố Hồ Chí Minh để chúng ta khám. Lấy ví dụ như là ở đây thì chúng ta sẽ đăng ký với lại bệnh viện Đại học Y Dược để chúng ta khám chữa bệnh. Thì cái phần đăng ký nó có hai cái cách để chúng ta đăng ký. Một là chúng ta đăng ký trực tiếp với lại cái nơi tiếp nhận, cũng như là cái quầy đăng ký của bệnh viện Đại học Y Dược. Hai nữa là chúng ta đăng ký qua cái app. Thì hiện nay đó, các cái bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh đều có những cái app để chúng ta đăng ký qua mạng đó các bạn. Thì chúng ta có thể là đăng ký qua hai cái hình thức đó. Thì khi mà đăng ký rồi đó thì chúng ta sẽ được cấp một cái phiếu. Đó, được cấp một cái phiếu. Đây là cái phiếu khám bệnh. Thì tùy theo cái bệnh lý của chúng ta mà cái trung tâm điều phối đó người ta sẽ quyết định cho chúng ta được khám ở cái khoa nào, thì người ta sẽ cấp cho một cái phiếu như thế này. Sau khi mà đã được cấp cái phiếu này qua cái app rồi đó, hoặc là hình thức trực tiếp, thì tới cái ngày giờ chúng ta đi lên chúng ta khám đó, thì chúng ta sẽ phải lên trên đó để chúng ta bổ sung cái bảo hiểm này. Khi mà chúng ta đăng ký gián tiếp qua mạng, qua cái app, thì chúng ta phải trước cái ngày khám đó thì chúng ta phải lên để chúng ta cập nhật các cái thông tin, cũng như là trình cái bảo hiểm gốc, chứng minh nhân dân gốc, để cho
nhân viên của bệnh viện người ta sẽ cập nhật vào hồ sơ của chúng ta. Thì sau đó thì chúng ta mới tiến hành, chúng ta chờ đợi để tới cái lượt mình. Cái phiếu số đây là cái phiếu số 6, thì tới cái lượt mình, người ta quy định rõ là ngày giờ nào đến khám. Thì sau khi mà chúng ta được phân vô cái khoa nào khám đó thì chúng ta chờ đợi, và khi mà chúng ta đến tại cái nơi cơ sở khám chữa bệnh đó thì chúng ta sẽ được các cái nhân viên ở cái bệnh viện đó sẽ hướng dẫn chúng ta tới từng cái nơi chúng ta cần thiết khám bệnh, cũng như là cái nơi để mà chúng ta làm các cái xét nghiệm cận lâm sàng khác. Thì đó là cái quy trình khám chữa bệnh cũng như là các cái giấy tờ cần thiết để chúng ta khám chữa bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh. Và cũng xin lưu ý các bạn là hiện nay đó thì một số các cái bệnh viện đó có rất nhiều là những cái người mà người ta gọi là làm cò đó các bạn. Người ta đứng ở trước cổng các cái bệnh viện đó, người ta lừa gạt chúng ta bằng cái hình thức là chi cho người ta một số tiền để người ta sẽ giúp cho mình khám nhanh, khám mau để mà còn về quê cho sớm. Thì các bạn đừng có tin những cái người đó, bởi vì đó hiện nay thì các cái bệnh viện đều có những cái người hướng dẫn hết và làm cho chúng ta phục vụ chúng ta một cách chu đáo, chứ không có nên tin vào những cái cò mồi đó để mà chúng ta tiền mất tật mang nha các bạn. Thì ngày hôm nay chúng tôi sẽ đưa các bạn đi thực tế một chuyến khám chữa bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh, mà cụ thể ở đây là Bệnh viện Đại học Y Dược. Rồi mời các bạn cùng theo chân chúng tôi để đi khám phá cái quy trình khám chữa bệnh tại đây nha các bạn nha. Bây giờ là 12 giờ 15 phút rồi. Bây giờ mình bắt đầu ra xe đi nha các bạn ha. Tài xế nó tới nãy giờ rồi. Bắt đầu mình đi thì ở nhà mình là quốc lộ 80. Bác Tài bác dự kiến là khoảng chừng 4 tiếng thì sẽ tới Bệnh viện Đại học Y Dược. Ồ, Vinh hả? Biết bao lâu rồi mới gặp lại ha. Giờ mình đi cao tốc hả Vinh? Con đường này là cái đường nhánh dẫn từ quốc lộ 80 vào cao tốc Rạch Sỏi Lộ Tẻ. Hôm nay mình sẽ làm một cái cuộc hành trình đi khám bệnh nha Vinh. Từ quốc lộ 80 này vào cao tốc khoảng 2 km các bạn. Dẫn từ quốc lộ 80 xe đang lại chạy vô đường cao tốc. Đường cao tốc thì nó có cái tuyến đường từ Rạch Sỏi cho tới Lộ Tẻ, nó có hai cái đường dẫn vô. Vừa dẫn vô vừa dẫn ra tại hai điểm. Một điểm là chợ Kinh Năm thuộc xã Thành Trị phải không? Một cái đường dẫn ở số 10. Thì bác Tài dự kiến là sẽ đi hết khoảng 4 tiếng. Thì ở nhà mình bắt đầu là 12 giờ. Mình thức thì 12 giờ 15 là bắt đầu ra xe. Thì dự kiến lên tới đó khoảng 4 giờ, vừa nghỉ ngơi nữa là cũng hết khoảng 4 tiếng mấy, 5 tiếng. Thì
theo như cái thông lệ các cái lần trước mình đi á Vinh, thì mình lên tới đó rồi mình phải vô cái phòng xếp hàng, vô cái phòng mình đã lấy số qua app rồi, tức là mình đăng ký qua mạng á, rồi mình đã có số rồi, nhưng mà bây giờ mình lên trên đó mình phải cập nhật cái bảo hiểm của mình để mình nộp một cái bản sao của cái giấy chuyển viện đó. Bắt đầu chính thức vô cao tốc nha các bạn ha. Bắt đầu vô cao tốc. Đường cao tốc này cũng mới khánh thành được khoảng 5 năm, đang là trong giai đoạn còn chờ lún đó các bạn, nên là nó cũng chưa có được mượt mà như những cái cao tốc khác. Thì cái quy trình của nó đó là mình muốn đi khám bệnh ở cái tuyến trên thì mình phải có một cái giấy chuyển viện từ tỉnh mình ở, rồi chuyển lên trên thì tùy theo cái bệnh của mình để mình lựa chọn cái bệnh viện Vinh. Thường thì người ta sẽ được các bác sĩ mà tư vấn cho mình có cái bệnh của mình nên đi bệnh viện nào ở Sài Gòn, tùy theo cái chuyên khoa đó Vinh. Lấy ví dụ như mình bị ung bướu á, cái bệnh ung thư thì lên ung bướu, còn bị bệnh phổi thì lên Phạm Ngọc Thạch, các cái bệnh về phụ khoa thì lên Từ Dũ, và một số các bệnh khác thì mình lên Chợ Rẫy. Chợ Rẫy là một bệnh viện tuyến đa khoa tuyến cuối lớn nhất trong toàn quốc. Ngoài ra còn có các bệnh viện khác như là bệnh viện Đại học Y Dược, cũng là một bệnh viện đa khoa tuyến cuối. Rồi nếu mà mình có bị các cái bệnh về mắt đó, thì mình đi Điện Biên Phủ. Rồi cái quy trình của nó bình thường ở Vinh thì hiện nay là bảo hiểm người ta mới có cho thông tuyến ở cấp tỉnh thôi, tức là những cái huyện ở trong toàn tỉnh mình thì có thể khám. Mình ở trong tỉnh thì mình có thể đi khám bất kỳ ở huyện nào cũng được, không cần phải xin giấy chuyển. Nó gọi là thông tuyến cấp tỉnh thôi. Còn từ tỉnh mà chuyển lên tuyến trên thì vẫn phải có giấy chuyển viện. Thì như mình ở bệnh viện tuyến huyện, tức là huyện Tân Hiệp thuộc tỉnh Kiên Giang nè, thì khi mà mình muốn được hưởng bảo hiểm ở tuyến trên mình phải xin giấy chuyển của bệnh viện huyện Tân Hiệp. Rồi bệnh viện Tân Hiệp sau khi người ta chuyển giấy chuyển viện cho mình phải lên trên bệnh viện đa khoa của tỉnh, mình xin cái giấy chuyển viện từ bệnh viện đa khoa tỉnh lên cái bệnh viện Đại học Y Dược. Thì như tôi nói hồi nãy đó, mình có thể là đi các cái bệnh viện tuyến cuối theo cái nguyện vọng của mình, hoặc là theo cái sự tư vấn của bác sĩ điều trị. Rồi mình sau khi có giấy chuyển viện xong thì mình đăng ký, có thể đăng ký khám bệnh qua app. Mình đăng ký, mình lấy số trước, hoặc là mình có thể đăng ký trực tiếp ở trên cái quầy đăng ký khám chữa bệnh tại bệnh viện Đại học Y Dược, cũng như là các bệnh khác cũng theo cái quy trình đó. Và sau khi mà mình đăng ký qua app xong thì mình sáng nay mình bắt đầu mình đi lên đó, dự kiến là hết khoảng 4 tiếng. Đi tới nơi thì 4 giờ là bệnh viện ở trên đó bắt đầu các cái quầy tiếp nhận người ta đã làm việc rồi. Mình bắt đầu người nào chưa có số, chưa có đăng ký qua app thì mình đăng ký trực tiếp với lại nhân viên. Đường đang trong cái giai đoạn chờ lún, cho nên là
cao tốc, nhưng mà toàn là ổ gà lồi lõm không các bạn. Hồi nãy xe mình vừa đó phải nhảy qua một cái cống rất là nguy hiểm. Cao tốc cho phép chạy từ 100 đến 120 km/h mà có những cái ổ gà như vậy, các bạn thấy hết sức nguy hiểm. Sau khi mà mình đăng ký qua app xong thì sáng nay mình lên mình sẽ bổ sung cái bảo hiểm, gồm có giấy photo của cái giấy chuyển viện của tuyến tỉnh, rồi giấy photo bảo hiểm cũng như chứng minh nhân dân hoặc là căn cước công dân. Rồi mình sẽ ngồi chờ. Đúng 7 giờ thì các cái khoa phòng bắt đầu làm việc. Mình thì đã đăng ký khám nội hô hấp của Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Chúng ta đang là đi ở trên tuyến cao tốc Rạch Sỏi - Lộ Tẻ, tổng chiều dài là 45 km. Tuyến cao tốc này đang là trong giai đoạn chờ lún, cho nên là cũng không có được mượt mà cho lắm. Vậy là mình đã tới Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh rồi. Đúng 4 giờ sáng thì mình đã tới, theo đúng cái lộ trình của chúng ta sắp đặt trước. Thì trước mặt các bạn là cái cổng ở bên hông cái đường Tản Đà. Bệnh viện Đại học Y Dược rất là rộng lớn các bạn, gồm có 3 cái cổng chính, là cái cổng ở đường Hùng Vương, cái cổng bên hông đường Tản Đà và cái cổng phía sau. Thì mời các bạn cùng tôi tiến vào phía bên trong để chúng ta làm các cái thủ tục đăng ký khám bệnh. Thì đây là cái khu A nha các bạn nha. Mới 4 giờ sáng thôi cho nên là người tới khám cũng còn thưa thớt. Tuy nhiên là chắc tiến vào phía trong thì cái quầy đứng xếp hàng thì mới đông người bệnh nha các bạn. Các bạn thấy là cái khu vực hành lang của bệnh viện rất là sạch sẽ, khang trang, có các cái hàng ghế để cho người bệnh ngồi chờ đợi đăng ký khám và chữa bệnh. Mời các bạn tiến vào phía trong. Thì cái tầng trệt này thì chủ yếu là để cho bệnh nhân đăng ký khám chữa bệnh cũng như mình làm các cái thủ tục hành chánh. Còn các cái phòng khoa khám bệnh thì nằm ở trên cái tầng 2. Còn các cái phòng bệnh thì thường là ở những cái tầng trên các bạn. Thì trước mắt các bạn là cái khu tầng trệt rất là khang trang sạch sẽ. Những cái băng ghế được đặt ngay ngắn tươm tất để cho người bệnh ngồi chờ đợi tới lượt mình khám. Thì đây là cái khu vực mà làm các cái thủ tục hành chánh thôi. Thì các bạn thấy đó, cũng mới có một số lượng ít người đang là ngồi chờ. Cái khu ở phía trên tầng 1 đó thì là cái khu các cái phòng ban người ta khám bệnh ở trên đó. Các bạn thấy là có hai bên hông là có một cái hệ thống thang máy rất là hiện đại, tiện nghi. Thì sau khi là lấy phiếu đăng ký rồi thì chúng ta sẽ lên tầng trên để vào các cái khoa phòng mà mình đăng ký mình khám bệnh. Ở đây là cái khu vực đang là chờ đợi để đăng ký các bạn, cũng như là lấy số. Các bạn thấy rất là đông người, mới có 4 giờ sáng thôi mà đã có 400-500 người đang là đứng chờ đợi để mà đăng ký khám chữa bệnh nha các bạn ha. Thì do cái quy định của bệnh viện đó, cho nên là mình không có được ghi hình các cái bước để mà đăng ký khám chữa bệnh, cho nên là tôi chỉ xin phép quay được đến đây thôi. Khi mà mình đã nhận được cái phiếu đăng ký rồi đó thì mọi việc đều thuận lợi hết. Mình có cái phiếu khám chữa bệnh rồi. Cái phiếu của mình là lầu 1 khu A và phòng 30, tức là phòng khám phổi, số thứ tự là 6. Thì mình khi mà mình có cái phiếu này rồi thì sẽ được các cái nhân viên đón tiếp và đưa mình đi đến những cái phòng ban mà mình đã đăng ký trước để mình thăm khám. Thì rất là thuận lợi. Vào đến đây rồi thì các bạn sẽ được đón tiếp rất là chu đáo, nhiệt tình,
do cái quy định của bệnh viện không có được ghi hình các cái công đoạn khám, cho nên là tôi chỉ chia sẻ đến đây và mong rằng nếu mà các bạn có cái nhu cầu khám chữa bệnh thì đến các cái bệnh viện lớn của thành phố Hồ Chí Minh thì tất cả đều được đón tiếp một cách rất là chu đáo, thăm khám nhiệt tình, chứ không phải riêng gì bệnh viện Đại học Y Dược. Đây là những cái chia sẻ hết sức thực tế của cá nhân tôi trong cái lần đi khám bệnh này.